Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C thăng.net. Bài số 15, chọn các đối tượng bằng cách hợp nhất hai phương thức Select Crossing Polygon và Get Selection trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng đếm các đối tượng bằng cách hợp nhất hai phương thức Select Crossing Polygon và Get Selection trong AutoCAD. Chúng ta đặt tên lệnh mới là Merge Selection Set. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Chúng ta sẽ tạo một bộ lọc kiểu mảng một chiều type value với số lượng phần tử là 1. Ở đây các bạn truyền vào tên layer kiểu chuỗi, do tên layer không luôn có mặc định trong bất kỳ một bản vẽ nào, nên mình sẽ truyền vào tên layer là 0. Tiếp đến là vị trí phần tử, do ngay từ đầu mình khai báo số phần tử của mảng là 1 nên chỗ này mình sẽ để số 0. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến Selection Filter. Chúng ta sẽ truyền vào một biến kiểu bộ lọc cho Selection Filter này. Tiếp đến chúng ta sẽ tạo ra 4 điểm A, B, C và D kiểu point 3D để phục vụ cho việc chọn các đối tượng trong vùng Crossing Polygon. Điểm A có tọa độ x, y, z là 0, 0, 0. Điểm B có tọa độ x, y, z là 10, 0, 0. Điểm C có tọa độ x, y, z là 10, 20, 0. Điểm D có tọa độ x, y, z là 0, 20, 0. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến kiểu point 3D Collection. Sau đó, mình sẽ lần lượt thêm các điểm A, B, C và D vào biến point 3D Collection.
Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến Object ID Collection. Khai báo một biến Prompt Selection Region để lấy các đối tượng trong bản vẽ thông qua phương thức Select Crossing Polygon. Truyền vào biến Point 3D Collection và một biến bộ lọc. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Nếu người dùng nhập vào và bấm nút Enter, thì chúng ta sẽ lấy kết quả tìm được gán cho Object ID Collection. Tiếp theo chúng ta khai báo một biến Prompt Selection Option để chọn thêm các đối tượng khác. Thiết lập thuộc tính của Prompt Selection Option. Tạo một thông báo cho Prompt Selection Option với nội dung yêu cầu người dùng chọn thêm các đối tượng khác trong bản vẽ. Sau đó mình khai báo một biến Prompt Selection Region để lấy các đối tượng trong bản vẽ mà người dùng đã chọn. Thông qua phương thức Get Selection, chúng ta truyền vào biến Prompt Selection Option và một biến bộ lọc. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Nếu người dùng nhập vào và bấm nút Enter, sẽ có hai tình huống xảy ra như sau. Tình huống 1 nếu số đối tượng trong Object ID Collection bằng 0. Chúng ta sẽ lấy kết quả người dùng chọn các đối tượng bằng phương thức Get Selection và gán cho Object ID Collection. Tình huống 2, nếu số đối tượng trong Object ID Collection khác 0. Chúng ta sẽ duyệt qua các đối tượng đã chọn được bằng phương thức Get Selection.
Và thêm các đối tượng đó vào Object ID Collection. Sau đó xuất ra thông báo bên dưới command line số đối tượng thuộc layer 0 mà chúng ta chọn được. Bạn chọn Build Solution. Mình sẽ mở lại bản vẽ mà mình dùng để test cho lệnh Select Crossing Polygon của bài trước để test lại câu lệnh này. Như ở bài trước thì hình chữ nhật này được tạo 4 điểm A, B, C và D. Và cũng chính là vùng Crossing Polygon. Để kiểm tra xem lệnh này, bạn hãy vẽ thêm một vài đối tượng như đường tròn, đường thẳng, đường polyline. Và mình sẽ đổi layer cho hai đối tượng là line và polyline thành layer 1. Bạn gõ câu lệnh netload để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Merge Selection Set. Mình sẽ chọn thêm các đối tượng bên ngoài vùng Select Crossing Polygon. Và bạn thấy chỉ có một đối tượng đường tròn được chọn do nó thuộc layer 0. Mình bấm nút Enter để xem kết quả có bao nhiêu đối tượng thuộc layer 0. Kết quả lệnh trả về là có 4 đối tượng thuộc layer 0. 4 đối tượng đó là hình chữ nhật polyline, vertex và hình tròn. Giờ mình sẽ đổi layer cho các đối tượng còn lại thành layer 0. Bạn gõ lại câu lệnh Merge Selection Set để tiếp tục test. Mình sẽ chọn thêm các đối tượng bên ngoài vùng Select Crossing Polygon. Kết quả lệnh trả về là có 8 đối tượng thuộc layer 0. Bây giờ mình sẽ di chuyển tất cả các đối tượng trong vùng Select Crossing Polygon ra một vị trí khác. Bạn gõ lại câu lệnh Merge Selection Set để tiếp tục test. Mình sẽ chọn thêm các đối tượng bên ngoài vùng Select Crossing Polygon. Kết quả lệnh trả về là có 3 đối tượng thuộc layer 0.
Bạn đã viết thành công câu lệnh chọn các đối tượng bằng cách hợp nhất hai phương thức Select Crossing Polygon và Get Selection trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.